Hello anh em, mới thừa được quả bàn phím mới nên là quay với anh em tí. Đây là một cái bàn phím hãng AOC của Đài Loan, có mã là GK410. Mình cho các bạn xem qua nhé. Đây là bàn phím cơ các bạn ạ. Anh em nào mà chơi game thủ ấy thì đỉnh của chóp luôn. Giải hệ thống đèn led, nghĩa là led nó sẽ chạy liên tục. Và đây là nó có đến 16,8 triệu màu nhá. Rất là thích luôn. Cái bàn phím này chống nước và rất là dễ phải để vệ sinh. Chúng ta cái độ đàn hồi của cái phím này rất là sướng các bạn ạ. Anh em chơi game cảm nhận đầu ngón tay đã lắm. Led nó rất nhiều cái chế độ chạy đèn led khác nhau. Mình test thử cho anh em xem nhá. Chúng ta chọn chữ SN này. Đây. Đó, đừng im này. Đổi tiếp này. Cái chế độ này là phù hợp với cả những anh em mà chơi game ấy. Chơi game ban đêm ấy, nó chỉ hiện đến nút lên nút xuống sang phải trái. Mấy ông mà chơi cái trò gọi là Half-Life ngày xưa ấy thì thôi rồi. Đấy. Đấy, đèn này đang chạy này. Rất nhiều chế độ chạy đèn led. Đó. Chuyển tiếp này. Đây chúng ta tắt đi này. Đấy, bạn bấm vào nó mới lên này. Đấy, thích không? Tiếp này. Đấy, các bạn thấy không? Đấy. Đấy, đổi tiếp này. Đó. Anh em thấy không? Hay không? Chạm vào đâu, ngón tay chạm vào đâu, lưu vết ở đấy. Đó, tiếp này. Ok chưa? Nhảy tốt rồi, tiếp này. Đây. Thấy hay không? Chạy. Đổi tiếp này. Hôm nay đã quá. Đấy. Đổi tiếp. Đổi tiếp nhá. Ok chưa? Rồi. Chuyển sang tiếp này. Rất nhiều chế độ các bạn ạ. Mỗi một cái phím này nó có đến 4 chế độ, 5 chế độ cơ. Đó. Là kiểu khác này. Rất là thích luôn. Chơi game đã lắm các bạn ạ. Cái này mà ngồi chơi đế chế thì thôi rồi. Rồi. Ok chưa? Anh em thấy ổn không? Quá là đẹp luôn. Chân này. Rồi. Anh em nào mà thích liên hệ với mình nhá.